Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gấp máy bay giấy cực đẹp nha. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn like và đăng ký để ủng hộ kênh để mình làm ra những video tiếp theo. Sau 2 lần phi máy bay sẽ là cách gấp máy bay giấy. Chúc các bạn xem video vui vẻ.